Netizen Trung Quốc kinh ngạc với không khí lễ hội dịp Quốc khánh 2/9 của Việt Nam. Kính chào các bạn khán giả của Netizen Đông Lào. Mới đây trên mạng xã hội Douyin, một netizen có đăng tải video có tiêu đề Ngày Quốc khánh Việt Nam, nhiều danh lam thắng cảnh ở Việt Nam đông đúc, sôi động. Video đã khiến cư dân mạng Trung Quốc hết sức chú ý và đại bộ phận netizen đều cảm thấy vô cùng thú vị và để lại nhiều bình luận khác nhau. Cùng netizen Đông Lào hóng xem phản ứng của netizen Trung Quốc nói gì về Việt Nam nhé. Thật tốt khi được ở trong không khí đại gia đình. Thật thịnh vượng, sôi động và thịnh vượng, số 1 châu Á. Khi đó thu nhập của bạn là hàng chục nghìn một tháng và chi phí của bạn là hàng chục nghìn. Thị trường mở làm cho nền kinh tế năng động và thịnh vượng ở khắp mọi nơi. Quảng Tây, đừng nói đến Quảng Tây, nhiều nhà máy ở Quảng Đông vẫn làm việc 2K, tại sao lại muốn chỉ trích người khác 8 tiếng? Tôi cạn lời. Hiện nay, ngành công nghiệp điện tử đang phát triển nhanh chóng. Bạn phải nhìn vào hoang cảnh bây giờ, sản xuất cao cấp đều đã qua giai đoạn, tăng trưởng kinh tế đứng đầu thế giới. Người ta phải nhìn về phía trước, đừng chỉ nhìn về quá khứ. Việt Nam làm việc 8 tiếng có thể mua được đất kiên cố để xây nhà riêng, không bị áp lực thế chấp, người dân có cuộc sống thoải mái, sang trọng. Tại sao chúng ta không thể nhìn vấn đề từ góc độ phát triển hơn? So sánh một sự suy sụp và một sự khác biệt, chúng tôi đã phải test axit nucleic được 3 năm. Sản xuất cao cấp ở Việt Nam sao? Việt Nam nơi văn minh và tự do tiếp theo của châu Á, nền kinh tế đang bùng nổ. Chúng ta có 5 con hổ châu Á. Chỉ mất một thời gian để vượt qua Trung Quốc. Việt Nam cũng bắt đầu đón nhận nền văn minh hiện đại. Các cường quốc ở Đông Nam Á sẽ trở thành các nước phát triển tiếp theo. Dù mặc trang phục phương Tây nhưng người ta vẫn cho rằng họ là con cháu của An và Hoang. Về mặt pháp lý mà nói, dân tộc Kinh là hậu duệ trực tiếp của gia đình hoàng gia khai sáng của nhà Hạ ở vùng Thục. Và Tây Chu, quốc tịch Hán, là hậu duệ thế chấp của nhà Hạ, chỉ có 2 con cháu nhà Hạ này mới tuyên bố trở thành hậu duệ của Rồng. Con đường phát triển vẫn còn dài. May mắn thay, Douyin đã giới thiệu tôi với thế giới và thực sự có con người. Tất cả đều là giả, người dân ở nước ngoài đang sống trong cảnh khó khăn. Đừng tin tin đồn, đừng truyền tin đồn, đây đều là hàng giả và tổng hợp lại. Nó cũng cho bạn biết đất nước của bạn Việt Nam như nào. Đây có phải là họ đang ở Việt Nam không? Đừng nghĩ chỉ có người Trung Quốc thông minh còn người nước ngoài mới ngu ngốc. Douyin chỉ có 2 phiên bản là bản trong nước và bản nước ngoài. Xem Douyin để nhìn thế giới, Douyin khắp nơi trên thế giới mở mạng không bị cản trở. Việt Nam sống động và sôi động quá. Quả là một đất nước thịnh vượng. Đi chơi thôi, đây mới gọi là cuộc sống chứ. Họ không sợ chết vì bệnh tật mà sợ chết đói. Chúng ta sợ bệnh tật và chết chứ không sợ đói. Chúng tôi là những người duy nhất nói chuyện. Tôi sống ở Nha Trang được 2 năm và hỏi thăm tình hình ở đó. Ngoài khách du lịch Trung Quốc, mọi người từ các nước khác đều đã đến đó. Tôi có thể đến Việt Nam không? Bao nhiêu người bắt đầu ghen tị với Việt Nam. Ngay cả nước Mỹ cũng ghen tị, sao bạn lại không đi? Ở đó, là hình ảnh một đất nước thịnh vượng. Không khí như là chúng ta đã quen nhau từ trước, trong những ngày huy hoàng khi còn trẻ. Khái niệm phát triển hướng tới con người là chính xác, phát triển dựa trên tiền là không may mắn. Cố lên Việt Nam ơi! Một đất nước kiên cường, rất khó để đối phó lại. Ngày Quốc khánh Việt Nam là ngày nào? Tại sao họ không làm việc ngoài giờ như Việt Nam? Việt Nam thật xinh đẹp. Đất nước còn hy vọng, nhân dân có sức mạnh. Đây là sống trong một thế giới tự do. Lễ hội của chúng tôi đã bị người khác bỏ qua, chúng tôi chỉ có thể sử dụng Douyin ở nhà để xem người khác tổ chức lễ hội. Đất nước đang phát triển đầy hứa hẹn. Hạnh phúc, hòa hợp, sống động, đầy nắng. Tôi thực sự ghen tị với Việt Nam.
Con gái Trung Quốc siêu lòng trước cảnh đẹp Việt Nam, mới netizen trong nước đích thân khám phá. Kính chào các bạn khán giả của netizen Đông Lào. Mới đây trên mạng xã hội Douyin, một netizen có đăng tải video có tiêu đề: làm sao bạn có thể cảm nhận được vẻ đẹp của Nha Trang nếu bạn không đích thân đến đây. Video đã khiến cư dân mạng Trung Quốc hết sức bất ngờ và đại bộ phận netizen xứ tỷ dân đều cảm thấy vô cùng thú vị và để lại nhiều bình luận tranh cãi khác nhau. Cùng netizen Đông Lào hóng xem phản ứng của netizen Trung Quốc nói gì về Việt Nam nhé. Lần đầu tiên ra nước ngoài sau khi đeo khẩu trang, đảo siêu đẹp, đi nhóm cũng an toàn, không biết muốn đi với ai thì có thể hỏi mình đầu tiên nha. Bạn đã trả bao nhiêu cho chuyến đi? Tôi có thể hỏi không? Hải quan có tính tiền ba không? Tôi cũng rất tò mò. Bạn đăng ký đi truyền giáo ở Trung Quốc ở đâu? Báo cáo từ Nha Trang, Hồ Bắc, khởi hành từ Thành Đô. Tôi không biết Việt Nam có đẹp hay không, tôi chỉ biết lưu lưu mây. Biển Nha Trang năm 2015 không đẹp, bạn đã đi đảo nào? Cuối cùng bạn cũng đã rời khỏi đất nước, nó không thực sự khác biệt ở bên ngoài sao? Nếu có thời gian, hãy đến đất nước xinh đẹp để thấy nó còn khác hơn. Tấm lưng của Lưu Lưu thật đẹp, hãy khoe dáng đẹp trong bộ đồ bơi. Cảm ơn vì đã kết thúc chuyến đi tại Nha Trang. Đẹp quá bác, có Linh không bác? Đẹp quá. Tôi về Việt Nam tìm vợ rồi về nước, con gái Việt Nam nhỏ nhắn và xinh đẹp. Chúng tôi ở đây để ngăn bạn lấy hộ chiếu. Mọi người đến Nha Trang tìm em nhé. Du lịch Việt Nam, ăn ngon bổ rẻ, biển trong xanh, thảnh thơi, bạn chưa đi cáp treo xuyên biển đảo Ngọc, chưa ăn thịt nướng ngói, chưa đi Ba Đỉnh Cao ở La Habana. Có quá nhiều người xếp hàng để đi cáp treo, tôi không thể để bị thương. Người đẹp lớn Lưu Lưu thật xinh đẹp và nụ cười của cô ấy thật đẹp. Thật là một nơi đẹp, thật là một nơi tuyệt đẹp. Tôi đã từng nghĩ Việt Nam toàn là khu ổ chuột, không tốt bằng ở Trung Quốc, nhưng phong cảnh rất đẹp. Xin chào, tôi là người địa phương ở Nha Trang, bạn muốn chuẩn bị những gì? Đi Đông Nam Á chơi cùng nhóm, trừ khi bạn già, hầu hết người trong nước đi theo nhóm, không phân biệt lứa tuổi. Có an toàn để đưa trẻ em đi cùng một nhóm vào tháng 7 không? Tôi lại không muốn đi cùng nhóm. Đó thực sự là nơi có ấn tượng tốt nhất, thoải mái. Nha Trang bây giờ không rẻ, con người, sự vật và cảnh vật đều ở trên mức bi, chuẩn bị một số tiền để chi tiêu. Mình đi mấy năm rồi, đi đâu cũng có tiệc tốc độ, đàng hoàng không ai dám móc túi, không biết bây giờ thế nào. Mức tiêu dùng như thế nào, lương 5.000 trong nước có đủ không? Tôi không thể có được một thị thực du lịch bây giờ. Vâng, bạn làm gì ở đó vậy, để làm việc à? Không phải là tôi chưa từng đến đó, và nó không hề rẻ. So với Tam Á, ước tính không hề rẻ, rẻ hơn nhiều so với Tam Á nha. Không rẻ hoặc thực sự như vậy, hãy đi một mình ở thành phố, ngay cả nơi nhỏ dưới đây cũng không rẻ. Giá rẻ hơn Tam Á và phong cảnh đẹp, siêu rẻ khi tôi đi năm trước 23. Vậy là anh đang nói bậy, tôi đi công tác ở Việt Nam 1 năm, giá cả ở đó không thấp hơn ở Trung Quốc và các sản phẩm công nghiệp đắt hơn. Mình không khuyến khích người Trung Quốc sang Việt Nam, giá cả không cao. Nếu bạn đến Malaysia, người dân ở đây rất thân thiện và nhiệt tình với người Trung Quốc. Đề xuất của bạn chỉ có thể đại diện cho ý kiến cá nhân của bạn. Đầu tiên đi Lào, Việt Nam, vân vân. Sau đó đến Malaysia, các chuyến bay thẳng trong nước rất đắt. Tôi đã bị lừa, ba chúng tôi đã ăn hải sản với giá hơn 200 nhân dân tệ và nó rất ngon. Có món Quảng Đông ở Nha Trang, ăn hơn ngàn mà chưa gọi món chính. Tôi cũng chi hơn 1.000 cho một bữa hải sản. Các loại hải sản được ngư dân mang về từ sáng sớm trên biển Mũi Né có giá rất rẻ. Người ta ước tính rằng tiền thuê hàng tháng của họ có thể rẻ hơn, Mũi Né dễ lướt sóng hơn nhiều và bạn cũng có thể đi đến sa mạc bằng xe đạp. Hầu hết người lướt sóng ở Mũi Né là người châu Âu và người Mỹ, ít người Trung Quốc chơi vì họ sợ nắng. Tôi thích spa nhất đối diện bệnh viện Nha Trang, tôi nhớ kem bơ, lồng chim và cà phê Unizan.
tôi cũng đã từng đến đây, món kem bơ là món tôi thích nhất. Năm đó tôi gặp một cô gái đến từ Yekaterinburg tại quán bar trên tầng cao nhất ở co cần phiên Tây quá đâu em ạ, từ nào Việt hóa thì ta phiên. Các bác chạy quá tốc độ bên đó đều là người Quảng Tây, trật tự trị an còn kém, tôi đã đến đó vài lần. Làm sao có thể rẻ như bạn nói, đến Hạ Long và thử tiêu dùng. Luật pháp và trật tự có tốt không? Nhóm của chúng tôi sẽ đi vào tháng 8. Một đất nước lý tưởng, khi người Trung Quốc đến đó, tốt nhất bạn nên mang theo một ít hạt kê cay. Công ty đăng ký đoàn du lịch, ở đó có hỗn loạn không? Nhiều đồng nghiệp ngại đi. Tôi đang đi, mức tiêu thụ không thấp như bạn nói. Lối sống của Việt Nam tương tự như của Trung Quốc, và nó rất giống với Trung Quốc về mọi mặt.